Để tặng cả nhà mình bài Hơn Cả Yêu nha. Bài này hạ hai tông rồi, cho nó vừa với cái giọng. Em hãy hỏi anh rằng anh yêu em nhiều không. Anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dày hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những hang mây thiên đường. Gió có nói bao điều, cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Chúc mọi người nghe nhạc vui vẻ nhé.